đầu năm hoa lá xôn xao người người đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào, phận nhà chẳng sáng ước cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau, nếu ai cầm đầu ngọn lời là mê giá nhau. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi, cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi, gặp trời hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con, mới cho vui tròn thì anh muốn say môi mai đưa.
Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù sư. Còn trông đợi bạn bè dăm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi, đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lúc bạn xa chắc không kịp mời. Đường chiều trời đầy đo muôn phương, đưa đồng non xưa đêm vườn xuôi. Nhớ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã đến vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngắt trên đồng đua. Màu huy hoàng dịu sang quê hương, vào đầu xuân chưa tràn chuyện tình đôi mình. Màu huy hoàng dịu sang quê hương, vào đầu xuân chưa tràn. Không thể không buồn, nhưng chuyện vui bên em có khi anh sợ tan biến. Vì anh biết khoảng cách sẽ dần giết ta theo thời gian. Sợ mất em, đôi mắt lại u sầu. Biết làm sao khi anh đã yêu em nhiều như vậy. Muốn kể bên em tôi mỗi giây nhưng ngại cho em. Là con gái cứ phải bận lòng đắn đo khi hẹn hò. Làm thế nào để có thể bên nhau như đã hứa? Có lẽ cần một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh, để chẳng may đường về chưa đông đã xe có bàn tay chở che em này. Cái gật đầu dù chẳng sát sao nhưng chỉ cần được bên em, để sẽ chia và dù cho ai có lỗi sẽ là anh giữ chân em lại. Vì tìm được nhau phải đâu sẽ xa. Anh đã yêu em nhiều như thế, muốn kể bên em tôi mỗi giây lại ngại cho em. Là con gái cứ phải bận lòng đắn đo khi hẹn hò. Làm thế nào để có thể bên nhau như đã hứa? Có lẽ cần một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh, để chẳng may đường về chưa đông đã xe có bàn tay chở che em này. Cái gật đầu dù chẳng sát sao nhưng chỉ cần được bên em, để sẽ chia và dù cho ai có lỗi sẽ là anh giữ chân em lại. Vì tìm được nhau phải đâu sẽ xa. Có lẽ cần một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh, để chẳng may đường về chưa đông đã xe có bàn tay chở che em này. Cái gật đầu dù chẳng sát sao nhưng chỉ cần được bên em, để sẽ chia và dù cho ai có lỗi sẽ là anh giữ chân em lại. Vì tìm được nhau phải đâu sẽ xa.
thành là trai miệt vườn, tới đô thành em là gái hiền lương, thương là thương em rồi. Mong đôi mình kết nghĩa trâu cao, thương mối tình đậm sâu, đôi ta được bền lâu. Cho tròn câu hẹn ước, anh và em sẽ kết duyên mặn. Là dây tơ hồng duyên vợ chồng chỉ có đôi ta, em là cô gái theo anh về làm dâu miền quê, duyên thắt chặt tình nhau, thương muôn vàng đời sau.
cây cầu mà đường về hai thôn chung một dòng sông mà mang hai nỗi nhớ. Em ơi em, nếu không là duyên nợ, sao nhà anh với em chỉ cách nhau cây cầu. Ai hẹn ai hò mà ngồi chờ đây, không sợ người ta chế cười phường ống bơm. Em ơi em, có thương thì kính gửi, đừng để mẹ cha anh mang tiếng bị chế cười. Phú quý vinh qua anh đâu nào dám nghĩ, chỉ mong một người thiệt lòng thương anh. Mua gánh bán buôn anh nào đâu dám ngại, chỉ sợ người anh thương mong giả tới hai lòng. Đã mấy năm nay mà lời thương chưa nói, anh cũng đợi người thiệt lòng thương anh. Nhan sắc kêu xa làm sao bằng trắng tình, bằng lòng đi em anh rước nhau qua cầu. Cây cầu mà đường về hai thôn chung một dòng sông mà mang hai nỗi nhớ. Em ơi em, nếu không là duyên nợ, sao nhà anh với em chỉ cách nhau cây cầu. Ai hẹn ai hò mà ngồi chờ đây, không sợ người ta chế cười phường ống bơm. Em ơi em, có thương thì kính gửi, đừng để mẹ cha anh mang tiếng bị chế cười. Phú quý vinh qua anh đâu nào dám nghĩ, chỉ mong một người thiệt lòng thương anh. Mua gánh bán buôn anh nào đâu dám ngại, chỉ sợ người anh thương mong giả tới hai lòng. Ai hẹn ai hò mà ngồi chờ đây, không sợ người ta chế cười phường ống bơm. Em ơi em, có thương thì kính gửi, đừng để mẹ cha anh mang tiếng bị chế cười. Phú quý vinh qua anh đâu nào dám nghĩ, chỉ mong một người thiệt lòng thương anh. Mua gánh bán buôn anh nào đâu dám ngại, chỉ sợ người anh thương mộc giả tới hai lòng. Đã mấy năm nay mà lời thương chưa nói, anh cũng đợi người thiệt lòng thương anh. Nhan sắc kêu xa làm sao bằng trắng tình, bằng lòng đi em anh rước dâu qua cầu. Nhan sắc kêu xa làm sao bằng trắng tình, bằng lòng đi em anh rước dâu qua cầu. Không thể nào quên dòng sông con nước lớn rồng, tuổi thơ bơi xuồng đi hái trái cà na, lặng lội đường xa về thăm xóm làng mừng ly rượu đắng cả kho canh bầu ấm áp tình quê. Gió thổi đầu non mà nghe như mát trong lòng, nhớ em thuở nào lối điếm tóc làm duyên. Giờ gặp lại em đẹp xinh, bất chợt nhận ra em đã lớn mà thắm môi hồng. Nhìn anh mỉm cười, anh bước theo em băng qua đồng lúa chín vàng, cho anh tìm lại kỷ niệm ngày xưa bé thơ.
cùng em bắt ca giữa trưa, tay lắm chân bùng tán đìa, hai bồng điên điên nấu nồi canh chua. Như giấc chim bao ông tớ sẽ mối chi hồng, nên đôi vợ chồng hoa lòng từ lâu ước mong. Dường sao dùng xơi luống sao, khuya sớm vui buồn có nhau, duyên trăm năm dính kết đồng tâm. Thế nào quên dòng sông con nước lớn rồng, tuổi thơ bơi xuồng đi hái trái cà na, lặn lội đường xa về thăm xóm làng mừng ly rượu đắng, cả kho canh bầu ấm áp tình quê, gió thổi đầu non mà nghe như mát trong lòng, nhớ em thuở nào lối điếm tóc làm duyên. Giờ gặp lại em đẹp xinh, bất chợt nhận ra em đã lớn mà thắm môi hồng. Nhìn anh mỉm cười, anh bước theo em băng qua đồng lúa chín vàng, cho anh tìm lại kỷ niệm ngày xưa bé thơ. Cùng em bắt ca giữa trưa, tay lắm chân bùng tán đìa, hai bồng điên điên nấu nồi canh chua. Như giấc chim bao ông tớ sẽ mối chi hồng, nên đôi vợ chồng hoa lòng từ lâu ước mong. Dường sao dùng xơi luống rau, khuya sớm vui buồn có nhau, duyên trăm năm dính kết đồng tâm. Duyên trăm năm dính kết đồng tâm. Thành một nhà anh đi tìm em, dù em ở nơi đâu, dù nắng hay mưa, dù bão tố có dập dùi, dựng đài trùng dương tìm người thương nơi sông nhỏ, anh cưới em về cho thỏa lòng nhau. Người ơi, sông sâu anh bắt mấy nhịp cầu, mấy đoạn đường dài anh cũng sẽ vượt qua, dù bao nhiêu non cao, dù núi sông chập trùng, đạp đá tai mèo anh trèo qua thung lũng, vượt thẳm ao sâu anh cũng nói câu dậy. Người ơi, gật đầu đi anh sẽ cưới em đi. Đầu này đường xa anh băng qua biển lớn, xin lại mẹ cha cho chúng ta thành một nhà. Anh đi
tìm em dù em ở nơi đâu. Dù nắng hay mưa, dù bão tố có dập dùi, dựng đài trùng dương tìm người thương nơi sông nhỏ. Anh cưới em về cho thỏa lòng nhau. Người ơi, ơi, người ơi, mấy con sông sâu anh bắn mấy nhịp cầu, mấy đoạn đường dài anh cũng sẽ vượt qua. Dù bao nhiêu non cao, dù núi sông chập trùng, đạp đá tai mèo anh trèo qua thung lũng, vượt thẳm ao sâu anh cũng nói câu vậy. Người ơi, ơi, người ơi, gật đầu đi anh sẽ cưới em liền, gật đầu đi anh sẽ cưới, cưới em liền. Đạp đá tai mèo anh trèo qua thung lũng, vượt thẳm ao sâu anh cũng nói câu vậy. Người ơi, ơi, người ơi, gật đầu đi anh sẽ cưới em liền, gật đầu đi anh sẽ cưới, cưới em liền. Dẫu hiền dễ thao đẹp biết bao,
gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào. Và các mâm quà, các mâm quà phía tôi gồm có rượu, trà, bánh, trái cây. Trước cái trên đó là bà gia tiên, duy tổ bà gia tiên phù hộ điều trị cho mỗi người duyên có hai con được hạnh phúc. Sao trân trọng kính mời quý ông quý bà dù để thảo mừng ngày phúc của hai cháu. Thánh viên cùng Nguyễn Canh Hồ, con của ông bà Nguyễn Ngọc Hiển, Ngô Tú Ca, ngụ tại ấp Cây Giang, xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu. Nguyện cầu của vị Thánh Tổ, nguyện cầu ông bà gia tiên, nguyện cầu tiên họ Trần, tiên họ Phạm phù hộ độ trì cho hạnh phúc của hai con Thùy Dương, Canh Hồ được trọn đời viên mãn, cho tình thông gia của hai gia đình chúng con mãi mãi bền lâu, cho gia đạo của chúng con yên ấm, hòa thuận, thành đạt và hạnh phúc. Ông bà chú ông hội nhà gái xin được cúi đầu lãnh lễ dân hương, xin phép ông bà gia tiên với bốn lễ: nhất bái, nhị bái, tam bái, tứ bái. Mời ông bà tụng hương. Sau đó ông anh chị chúng ta là tam bái, tứ bái. Dạ rồi, em mời chúng đều rồi hai ông thấy ông thờ. Rồi xã được luôn. Ngày 9 tháng 11 là ngày đại diện họ là ngày khi chúng ta đồng có duyên cho hai con Trần Thị Dương, Nguyễn Anh Hồ. Ông vua và nhà trai của ông vua và nhà gái xin cúi đầu lãnh lễ cho một người già nguyện cầu ông bà gia tiên của vị thánh tổ phù hộ độ trì cho mỗi duyên của hai con gặp lại hạnh phúc cho tình thân gia của hai nhà mãi mãi trong đó mình thờ lễ cho một người già thì mình thờ chúc mừng lễ nhân bái dạ nhị bái tam bái tứ bái. Mời quý ông tự được mình nhận lời. Tôi nói anh xuôi vào tay nhà trường. Các cụ gia tộc, ngày hôm nay là sự mở đầu trách nhiệm làm rể, trách nhiệm làm chồng, mở hơn về căn hộ. Cháu đình căn hộ sẽ được cúi đầu lãnh lễ đón ông bà gia tiên của mình vợ. Nguyện cầu ông bà gia tiên đón nhận cháu với vai trò là cháu là rể, cháu hiền sẽ là thầy bảo của gia tộc. Lễ ra mắt của cháu đình căn hộ được tiến hành với bốn lễ: nhất bái, nhị bái, tam bái, tứ bái. Xin mời chú đại các bạn để bảo để cái con chúng ta để cho nó xứng đáng là để hảo của người chúng ta. Xin quý vị nhận ra để bắt đầu của cháu để kể hồn hay là lời kiên cùng lời đó mắt của cháu là điều gì hay để bắt đầu như thế. Vì vậy, một chào tay để cho đó cháu để đó. Chị kể hồn thân quý hoàng hà gái, ông nội cùng các ông bà dùng dự lễ để cho các cô dâu Trần Thị Dương được có mặt tại lễ đường bắt đầu lễ thành hôn cùng chú rể Nguyễn Anh Hồ. Xin chào quý bà ông nội và ông ngoại. Rồi ông nội ông ngoại cùng ly vô nhìn đây giùm con à. Rồi nhìn lên nhìn lên nhìn lên 1 2 rồi. Xin mời ông thượng lộc các ông đại diện và được sự cho phép của ông. Xin mời bà cô hoàng hà.
anh ước mong rằng hai đứa mình thành đôi, để hai chúng ta sẽ kết duyên vợ chồng. Một tiếng thôi mình đi hết đoạn đường đời, sông cạn đá mòn mình vẫn nắm chặt tay. Anh xin cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm hôm lo cây hái dung trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối, đám cưới tưng bừng cho hai họ được làm xuôi gia. Con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới, pháo nổ tưng bừng cùng bao lời chúc nhau, nâng chén rượu nồng cho duyên hòa mãi chẳng dời. Đám cưới tụi mình vui thiệt là vui. Đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau, bởi thế gian chỉ có em là vợ hiền. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trọn đời mai đẹp tình phu thê. Cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm hôm lo cây hái dung trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối, đám cưới tưng bừng cho hai họ được làm xuôi gia. Con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới, pháo nổ tưng bừng cùng bao lời chúc nhau, nâng chén rượu nồng cho duyên hòa mãi chẳng dời. Đám cưới vui mình vui thiệt là vui. Đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau, bởi thế gian chỉ có em là vợ hiền. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trọn đời mai đẹp tình phu thê. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trọn đời mai đẹp tình phu thê. Rồi nhìn đây giùm coi nha ông nội nè, mồ hôi. Rồi. Hai con hướng về bà nội, cứ đầu này để mà như thế này. Như vậy cứ đầu. Khi có lo mà khi biết mà về sức khỏe, thì các chú người con mồ hôi. Cái đèn tôi cúp xuống rồi. Cái đèn tôi cúp xuống. Rồi rồi cụm ly ông nhìn lên nè, mồ hôi. Hai con hướng về bà ngoại, cứ đầu hai lễ chưa mà như vậy cứ đầu. Như vậy cứ đầu. Xin cảm ơn, chúc mừng con mồ hôi. Rồi chú rể nhìn lên chú rể hai con có được hai lệ không anh lỗi xin chúc mừng sức khỏe xin mời mẹ là người giúp con từ con cháu khi có biết lời của thầy diệu mẹ là người giúp cháu từ con khi có cảm tiếng lập viên mẹ đây ra dịu dàng chẳng lớn. Và em nghe cử nữ Trần Thị Dương đã lớn khôn và lập thành gia thất. Đó là niềm hạnh phúc của bà mẹ ca những bậc làm cha, làm mẹ. Khi được thuyết thảo cho con cái, khi lên cha mẹ, khi lên cha mẹ để cho con sự có mặt yêu dịu trên cuộc đời. Và tất cả mọi người cho con để con có được một lời phúc cùng với người con yêu thương. Đây là lý do ra mắt của con rể khi lên cha mẹ. Trước mặt cha mẹ, hai con nguyện sẽ sống một cuộc sống vợ chồng hạnh phúc đúng như ý cha mẹ hàng mong đợi. Ba cuộc năm phụng dưỡng cha mẹ. Tôi đã bài để được con nghe con kính thưa.
rồi. Cảm thấy nha. Nó quá cảm động. Hai con cứ lại đây cho mẹ, lại cứ đợi. Chị lại cứ đợi. Trong một ngày cũng như con gái cho mẹ nhé bà. Lại lại nhé con. Cây mai bên đào rung rinh nở hoa mừng tình ai.
ra mà xem bên nhà người đông quá đông. Ngày vui trầu cau ly rượu mừng đôi gái trai, xôn xao đôi đứa cá sang thai heo gà đầy mâm. Câu mời đại tiệc linh đình, chúng dâu rể tròn duyên. Xuân vui xuân vui xuân vui xuân vui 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 xuân vui xuân vui vui xuân cùng nhau vui xuân. Chúc cho ngàn lời như ý, chúc cho vạn lời như mơ, xin chúc cho vui xuân bất ngờ tí lần. Mà xem trên đường làng đang rước dâu, hai cọng rồng theo che dù hồng xinh quá xinh. Đông đưa tay gió ru hoa cầu với trầu ngẩn ngơ, vô cùng chú rể đi đầu cả thôn đều ngợi khen. Ô trông dường như mắt cô dâu lẹ rưng, chắc quá vui khi đặt chân vô nhà đàn trai. Nhiều cô gái thầm ước mơ như được nàng dâu. Cây đa một bài sơn ca díu dón chào ngày vui. Kìa sân nhà trai đang nổ dọn giấy pháo treo, mừng xuân hợp hôn ban nụ tình cho lứa đôi. Kéo sân tha thiết câu trăm năm ấn tình dễ lâu, dâng cùng chú rể ra quỳ kính hai họ mẹ cha. Ôi vui nào hơn rước dâu trên đường quê, đêm như trăng rằm vừa lên. Nhiều câu chúc mừng sẽ không bao giờ nhạt phai. Ô kìa cây mai bên đào rung rinh, nở hoa mừng tình ai. Kìa ra mà xem bên nhà người đông quá đông. Ngày vui trầu cau ly rượu mừng đôi gái trai, xôn xao đôi đứa cá sang thai heo gà đầy mâm. Câu mời đại tiệc linh đình, chúng dâu rể tròn. Xuân vui xuân vui xuân vui xuân vui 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 xuân vui xuân vui vui xuân cùng nhau vui xuân. Bỏ em khi nào em anh cạo đầu. Trong sớm này em không biết anh xấu xa, người như anh hỏi tiếng em tìm đâu ra. Anh muốn đến gần em nên đừng đưa anh xấu xa. Mấy thằng cao to ngoài kia chứ chắc đưa em lâu nha. Nhìn xung quanh có bao nhiêu bông hồng, biết em trong bụng còn anh đây giống rồng. Làm sao để đến Tết khi anh đang nóng lòng, phải xung vậy sớm sớm vào nhà trong đóng phòng. Động phòng không còn dám nói anh yếu xèo. Mấy ông lấy vợ về cứ than này kia, nói giận mình cần nhằn khi bụng mình đầy đủ đầy bia. Nào là chửi, nào là đánh, nào là đập muốn lên. Mấy ông nói sao á, chứ có vợ thật sướng muốn chết. Từ ngày có em là quần áo tôi thơm tho, do cô ấy sử dụng nó sẽ giải hiệu cơm pho. Tình yêu bấy lâu nay cũng kích trái và đơm hoa. Cuộc sống này chẳng thiếu thốn, ta luôn có bữa cơm no. Hạnh phúc đôi khi chẳng có dù sống trong biệt thự, mình sống trong nhà lá nhưng tình yêu mình thiệt bự. Đơn giản bình thường đâu sợ phiền ai, nếu anh có sinh ra lần nữa cũng sẽ lấy vợ miền Tây. Dùng sóng xanh thuyền đưa anh về miệt vườn quê em miền Tây, lùng bên trôi bình yên bọt bèo, nhìn trời có cánh nhiều bay, bông lúa thơm ngào ngạt, cây trái nặng chiếu hồn quê. Dù có đi xa trở về, lòng dường như xuyến sâu là cánh cò lạ lơi, theo anh về quê
Từ lâu lòng tôi thầm thương cô gái bên sông. Nhà em cạnh ngay làng bên cách mấy xóm nghèo. Ngày xưa thường qua nhà nhau nhảy múa tung tăng. Tình yêu chỉ còn hồn nhiên ta không biết gì. Thời gian dần trôi thật nhanh thấm thoát thoi đưa. Còn đâu ngày xưa bình yên giống chơi tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh mắt biết long lanh. Mẹ cha thường hay bao em đến tuổi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi cho quê ta nức tiếng cười. Người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi ta bên nhau đến suốt đời. Mặc cho đời lắm sóng gió mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi ta sinh thêm mấy nhau kỳ. Một gia đình nhỏ ấm áp cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi ta yêu thương đến lúc xa. Biển xanh dù có hoa đã thì tình ta chẳng phôi phai. Hôm nay đông vui áo hoa màu vàng xanh đôi mươi tung tăng đường người thương mến xa lạ qua bên tình gửi trao đến em. Người người cùng ra xem cô dâu nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo trong áo dài khăn đông quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ. Tớ sẽ xây duyên lòng hồng thấm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên thiên nga. Ôi cao đẹp hai tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình. Chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cây. Em thấy lòng yêu mến anh thêm. Anh đang mong chờ em đến xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền anh sẽ là chồng duyên.
toàn làng hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mươi. Tung tăng đưa người thương mến xa lạ, qua bên tình gửi trao đến em. Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo, trong áo dài khăn đông quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ, tớ sẽ xây duyên lòng hồng thấm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên thiên nga, ôi cao đẹp hai tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cây, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Anh đang mong chờ em đến, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Anh đang mong chờ em đến, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Xóm ghép đôi mái chăn nâu trăng cài trước sâu, có tầm mến thương dâu, có chầu vắn vương cao, và đào tờ thơm ngát ngát hương trình bạn đầu. Đường về thôn anh con sáo ru êm êm trên đồng xanh lúa, nhịp cầu băng qua đưa lối dân rêu xưa thăm hoa bốn mùa. Nhà anh mái lá tháng năm vẫn chưa nghe duyên tròn ước mơ, có dàn ngược xanh lơ, có hồ cá nên thơ, mà lòng quê vẫn hát hát bao câu mộng chờ. Mỗi đêm trăng thanh ngà hội mùa lên tiếng ca gấp tay cần lao. Ôi hai thôn giao đầu nhịp cầu che bước chung em vui dương bao. Tình ta lên men rồi còn chỉ ngăn cách lòng, mà chưa trao giấc mơ xuân cùng nhau. Trời dâng lên trăng màu, ta còn đang mong cầu rằng đôi ta sớm nên duyên ban đầu. Đường về thôn em mai mốt đuôi uyên ương qua cầu soi bóng, nhủ thầm sông ơi cương nước chưa phôi pha ta còn vui hoài. Trời quê bát ngát sẽ trông thấy tương lai qua tình lứa đôi, lúa đồng mái xanh tươi mướt cả thắm nơi nơi, và vành môi trai gái góp bao câu ca yêu đời. Anh thích em dậy miền Tây. Thank you.
đường về thôn anh con sáo ru êm trên đồng xanh lúa. Nhịp cầu băng qua đưa lối dân rêu xưa thăm hoa bốn mùa. Nhà anh mái lá tháng năm vẫn chưa nghe duyên tròn ước mơ. Có dàn ốp xanh lơ, có hồ cá nên thơ. Mà lòng quê vẫn hát hát bao câu ca mộng chờ. Mỗi đêm trăng thanh nga hội mùa lên tiếng ca gấp tay cân lao. Ôi hai thôn giao đầu nhịp cầu che bước chung êm vui dương bao. Tình ta lên men rồi còn chỉ ngăn cách lòng mà chưa trao giấc mơ xuân cùng nhau. Trời dâng lên trăng màu bà con đang mong cầu rằng đôi ta sớm nên duyên ban đầu. Đường về thôn em mai mốt đuôi uyên ương qua cầu soi bóng. Dù thầm sông ơi gương nước chưa phôi pha ta còn vui hoài. Trời quê bát ngát sẽ trông thấy tương lai qua tình lứa đôi. Lúa đồng mãi xanh tươi, mướp cả thắm nơi nơi. Và vành môi trai gái góp bao câu ca yêu đời. Nhịp cầu đưa lối, chung bước hai thôn ta đón trăng về, mừng duyên quê. Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn. Đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mi miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dễ quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ngô thấy có con lợn quay, xôi đầy mâm, cầu đầy buồn. Đấy nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn. Đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui.
ô sáng hôm nay quê tôi ra xem cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dễ quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, ngô thấy có con lợn quay, xôi đầy mâm, cau đầy buồn. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Xa mà xem mới thấy được niềm vui. Tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi
tại tư gian họ nhà gái với sự tham dự đông đủ cũng như là quý bà quý quan viên hai họ. Thẳng lên. Thưa quý vị, thẳng lên đấy. Trước khi hôn lễ có hai con được cử hành tại tư gian họ nhà trai. Xin cho phép tôi được thay lời ông bà chủ hôn họ nhà trai trân trọng gửi đến quý ông quý bà quý hoạt động nhà gái lời cảm ơn chân thành. Cảm ơn quý vị đã tạo mọi điều kiện thuận lợi để buổi lễ vô quy của thầy Dương Sánh Viên cùng anh Hồ diễn ra thành công tốt đẹp. Cảm ơn quý vị đã tổ chức một hoạt động rất trọng thị đến với tư gia họ nhà trai của chúng tôi trong buổi sáng ngày hôm nay để tham dự lễ thành hôn của hai con. Trước khi hôn lễ của hai con được cử hành, hay là ông bà chủ hôn họ nhà trai, chúng tôi xin kính chúc sức khỏe quý ông quý bà quý hoạt động nhà gái. Chúc quý vị luôn gặp được may mắn, an lành trong cuộc sống. Xin cảm ơn sự hiện diện của quý vị trong buổi lễ. Thưa quý vị, và cái này kết thúc đôi ngưng vừa cử hành lễ đến ông bà nhà tiên. Và đây là giây phút hai con được cử hành lễ đến ông bà nhận tiền. Cơn mừng vui trọng đại của đời mình, anh Hồ và Thị Dương vô cùng vui mừng, hạnh phúc được đón chào sự hiện diện của quý ông quý bà quý quan viên hai họ. Đây sẽ là hành trang vô cùng quý báu để hai cháu xây dựng cho mình một cuộc sống vợ chồng hạnh phúc. Hai cháu nguyện sẽ noi gương quý ông quý bà để sống một cuộc sống vợ chồng yêu thương nhau, nhường nhịn nhau và cùng nhau phụng dưỡng cha mẹ đôi bên. Anh Hồ, Thùy Dương còn mong nhận được sự quan tâm và giải bảo của quý ông quý bà quý quan viên hai họ để hai cháu xứng đáng là những dâu hiền và rể thảo của hai gia tộc chúng ta. Tri ân sự hiện diện của quý ông quý bà, xin quý vị nhận ra hai lễ cúi đầu của cô dâu và chú rể thay cho lời tri ân của hai cháu để quý vị hai lễ cúi đầu bắt đầu như vậy. Vậy là hôm nay chúng ta cho chào tay để chúc. Bà ngoại, cảm ơn cô Tư đã dành thời gian đến đương vui. Hai cháu kính chúc bà ngoại trường thọ, kính chúc cô Tư nhiều sức khỏe. Rồi là nhìn tay giùm con đó. Ráng rồi. Xin cảm ơn lời chúc tốt đẹp của bà ngoại. Cảm ơn cô Tư rất nhiều. Bà ngoại có bao lì xì? Có bốn bài là hai cháu. Bà ngoại nhiều con nữ mất túng đi. Có cái dĩa gì để? Có cái dĩa. Đưa dâu gãy đi rồi bỏ vô à. Một tay thôi bà ngoại. Đưa một tay thôi à. Được. Rồi đưa cho dâu gãy luôn. Rồi ok đúng rồi đó. Rồi cảm ơn cô Tư ạ. Tiếp theo xin trân trọng kính mời bác hai và bác ba. Chúng ta dành cho hai cháu và hai cháu kính dâng đến hai bác đi đồ lễ. Kính chúc hai bác nhiều sức khỏe. Cũng chào bác chào. Chúc hai con trăm năm dữ dạng vuông tròn, răng long đầu bạc vẫn còn tiếng nha. Dạ, cảm ơn hai. Hai con bắt đầu hai lễ, cảm ơn. Cảm ơn bác hai, cảm ơn bác bà. Chúc mừng ngày hạnh phúc của hai cháu, hai bác có món quà cho tặng đến hai cháu. Hai cho 1 triệu. Cảm ơn bác hai. Cảm ơn bác hai. Chào phải không? Dạ. Vui quá. Hai cháu kính chúc bác và cậu nhiều sức khỏe. Xin mời nhân rượu. Rồi hai chú cùng đi vô nhìn đây coi. Cùng đi nhìn lên nè. Cảm ơn cậu hai, cảm ơn bác Tâm. Rồi mời bác với cậu. Để ngoài. Cảm ơn rất nhiều. Dạ. Dạ xin mời sự quan tâm và giải bảo của hai bác. Và đây cháu bước sang bước mặt mới của cuộc đời, rất vui mừng được đón chào sự hiện diện của hai con kính dân của hai bác đi lễ. Kính chúc hai bác nhiều sức khỏe. Dạ. Cảm ơn hai. Rồi hai bác chờ cho lên. Rồi, từ đây. Hai con bắt đầu hai lễ, có hai bác lễ bắt đầu. Đi lễ bắt đầu. Vâng ạ, xin được cảm ơn hai bác rất nhiều. Mời ngài giúp hai cháu, hai bác có một tặng cho 200, hai đến 200. Rồi, cảm ơn bác ạ. Cảm ơn bác ạ. Dạ, cảm ơn bác. Xin mời bác rất nhiều. Thì giữ gìn sức khỏe. Hai con có đồ hai lễ, cảm ơn dì dưỡng lễ của đồng. Dì lễ của đồng. Xin cảm ơn dì dưỡng sáu. Vâng ạ, xin được mời quý học tập tiếp theo ạ. Quý cô chú, quý anh chị nào chưa uống rượu. Rồi. Vâng ạ, xin mời quý học tập tiếp theo ạ. Cảm ơn bà dì. Chúc hai bà nhiều sức khỏe. Xin mời quý học tập phía sau ạ. Tiếp theo.
Dạ xin mời khẩn trương đi ạ. À, lượng mua lễ chúng ta. Phụng Ly vô nhìn đây. Phụng Ly nhìn bác ẩn chưa? Nhìn đây à. Nhìn đây là cô ơi. Hai con có được hai lễ của con mà. Lễ của đâu? Lễ của đâu? Xin mời dì dự tiếp theo. Chưa. Rồi, ok. Dạ. Cậu và dì dự bí rượu, dì rượu. Chúc phúc dài cháu. Rồi, cô chú Phụng Ly vô, nhìn đây à, nhìn đây à. Nhìn đây, 1, 2. Hai con có được hai lễ của con cậu và dì, lễ của đầu. Dì lễ của đầu. Cảm ơn món quà của dì, cảm ơn quà. Ủa, nhìn đây là móc thêm lần nữa. Phụng Ly vô, giữ lại, giữ lại, giữ lại. Giữ lại, nhìn đây à, nhìn đây à, nhìn đây à, cô ơi. Một tiếng danh nữa ta. Hai con có đồ hệ lễ của con gì? Rồi, xin mời bà. Mời hai anh. Hai anh. Hai anh mà. Cảm ơn vậy. Mời hai anh bước vào. Mời cho nằm. Vô, Phụng Ly, chụp hình. Phụng Ly, giữ lại, giữ lại, giữ lại. Còn hàng rất nhiều. Tiếp theo ạ. Xin mời. Rồi, cùng đi vô, cùng đi vô. Cùng đi vô, cùng đi, cùng đi. Hai người cùng đi vô. Rồi, nhìn đây ạ. Nhìn đây, nhìn đây, 1, 2. Rồi, xin cảm ơn ạ. Xin cảm ơn. Rồi, à mẹ. Anh Hồ có được niềm vui hôm nay, có được niềm hạnh phúc này, có được tương lai, tất cả là nhờ ơn của cha và của mẹ. Con trai cùng con dâu kính dâng lên cha mẹ ly rượu đầy hiếu thảo. Tri ân cha mẹ đã tác hợp mối duyên cho con để con có được một đời hạnh phúc. Trước mặt cha mẹ, hai con nguyện sẽ sống một cuộc sống vợ chồng yêu thương nhau, nhường nhịn nhau đúng như ý cha mẹ hằng mong đợi và cùng nhau phụng dưỡng cha mẹ. Hai con tri ân cha mẹ đã tổ chức cho hai con một buổi lễ thành hôn vô cùng long trọng như thế này. Hai con biết rằng để có được buổi lễ ngày hôm nay, cha mẹ đã rất nhiều đêm thức trắng để làm sao lo tổ chức cho hai con được chu đáo. Công ơn của cha và của mẹ không gì có thể bù đắp được. Hai con xin mượn ly rượu này để kính dâng lên cha mẹ, kính chúc cha mẹ trường thọ cùng với các con. Uống. Hai con hướng về cho mẹ có được hai lễ tri ân cho mẹ, nhất lễ cuối đầu. Về lễ cuối đầu. Trong giờ phút trọng đại của cuộc đời của hai con, không biết cha mẹ có điều gì đó muốn nhắn nhủ hay là muốn chặn dò cũng như chúc các con thành công như vậy. Chúc hai con đúng suốt đời. Mẹ mong hai con mạnh nhất suốt đời, sống như cha mẹ hai bên, có trăm năm đầu bạn. Dạ. Xin phép chờ chụp đi. Dạ. Rồi uống. Chúc tình thân gia con hai nhà gia đình chúng ta kể từ ngày hôm nay sẽ mãi mãi bền lâu. Xin chúc mừng. Rồi uống. Mình cũng cảm ơn lời mua bác không đồng gọi mà phải cô bác của hai bên thì hôm nay là ngày của chúng con đi vô thì hai vợ con là chúng mới là sẽ là sống với nhau được hòa thuận nhiều nhịn lẫn nhau và cũng là cùng nhau rồi lo cho gia đình lo cho dòng họ. Phương Trang, đang đâu? Dạ, anh Hậu. Rồi, cô dâu mời chị. Rồi. Thưa quý vị, hôn lễ của anh Hồ và Bình Dương đã được diễn hành xong. Và đây là chị Văn Nghệ, chứng minh hạnh phúc của đôi người.